Rồi, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn hai cái code để chúng ta tìm được cái dòng cuối cùng của một cái cột dữ liệu nào đó. Chứ dữ liệu như ở đây là cột A, dòng cuối cùng nó có dữ liệu chính là cột dòng 10, 14. Rồi, thì lúc này làm sao để tìm được cái dòng cuối này rất là quan trọng. Nhiều bài toán chúng ta phải cần tìm được dòng cuối này để xử lý cho những tình huống phía sau. Các bạn theo mình, nhất bấm cửa sổ chân mình bấm phím tổ hợp on the left F11 on the left F11 nó sẽ hiện lên cửa sổ VBA, hoặc là trên cái tab developer chọn Visual Basic. Rồi trên đây bạn chọn cho mình insert một cái module. Thì lúc này mình sẽ làm sao để tìm dòng cuối đây. Ok các bạn. Lấy từ dòng cuối này nè và nó đi lên, lấy từ dưới này đi lên, đi lên. Ok, thì lúc này đã có được cái dòng cuối và lúc này mở
sẽ nhanh hơn. Ok, mình sẽ tạm dừng đây.